đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Clear, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Chính là giây phút quyết định. Tôi xin các captain đưa ra một cái tên bước vào đêm chung kết của Street Dance Việt Nam. Ngay từ cái vòng top 200 thì mình đã có cái niềm tin là mình sẽ bước vào chung kết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở phần đấu Seven to Smoke. Không sao, thay đồ và lên sàn đấu thôi. Cứ như là mình vừa mới rớt vào một cái vòng rất là nguy hiểm, nó đang ở trong một cái vùng không an toàn. Mình chẳng hẳn ai nằm trong cái vòng đấy cả. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Miranda, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Nhân gian là chốn sum vầy, bát quyền châu rít ngày ngày đắm say. Với sự hỗ trợ của ban nhạc ngọt và vũ sư Xuân Thảo. Cặp đôi biên đạo Đình Lộc, Xuân Thảo, cựu kiện tướng châu Á, cặp đôi Á quân thử thách cùng bước nhảy, huy chương vàng biên đạo xuất sắc liên hoan múa bán chuyên 2022. Sum vầy, anh có nghe thấy tiếng réo gọi tâm hồn. Trong cơn mơ tôi thấy nơi anh đi về, trên con đường đầy hoa dù dài lẻ thế. Mỗi giây tôi đi tìm tâm hồn tôi là về chỗ nào. Âm thanh của thành phố ngày càng lên cao, nơi nhân gian sum vầy anh có nghe thấy tiếng réo gọi tâm hồn ngân vang đâu đây. Nơi nhân gian sum vầy anh có nghe thấy tiếng réo gọi tâm hồn ngân vang đâu đây.
Thưa quý vị, team K Trần, Hay quá. Xuân Thảo và Ngọt. Khi mà Thắng với Ngọt ở trên sân khấu thì chỉ có ban nhạc với các khán giả thôi, nhưng mà hôm nay ở giữa ban nhạc với khán giả còn là nhân vật chính, đấy là đội nhảy, có thể lấy lời nhạc của mình để đưa ra thành một câu chuyện riêng để kể được qua cơ thể. Và đấy là một điều cực kỳ mình thấy thích thú, bởi vì là mình còn được xem ở một góc nhìn rất là gần. Xoài, vừa ở đằng sau Ngọt hát, vừa ở trên nhảy. Cực xinh luôn, cực hào luôn. Quẩy lên. Mình xem xong mình thấy mọi người làm bài đấy hay quá. Mình không biết bài của mình nên có được như thế không. Áp lực nó là nhân đôi. Với thử thách, cha Tim Bon tái hiện lại chuyện tình của hai nhân vật trong bộ phim The Lover. Chàng công tử lạnh lùng nhưng lại đem lòng yêu một cô gái, để rồi cuối cùng không giữ được người mình yêu. Với phần hỗ trợ của nghệ sĩ Vũ Cát Tường trong ca khúc Dõi Theo. Xin mời mọi người chào đón B-boy Sonic Boom và vũ sư Ngọc Anh. Biên đạo Phạm Ngọc Anh, top 4 thử thách cùng bước nhảy mùa 2, đại diện của Đông Nam Á tham gia biên đạo và biểu diễn tại International Dance Festival Seoul, South Korea 2019. Nên đi khoe mì, đừng để mặt người anh thương lem vậy. Hứa với anh sẽ ngoan, đừng để thói quen làm nhớ anh đông đầy. Ngồi đan tay nhau, thời gian cho qua mau, vì không bao lâu mình sẽ mất nhau. Ngoài kia hoa ly tỏa hương được khi làm anh suy nghĩ, dù chẳng ai nói gì. Khoảng không trùng xuống hơn khi tha tim gượng môi cười nhìn em bước đi. Ôi cho anh xin đôi 3 năm thêm, anh sẽ sắp xếp hết kỷ niệm. Cho anh xin đôi 3 nuối tiếc, anh sẽ đi đâu đó xa biết. Nơi đó sẽ không chua thân thuộc nào hết, sẽ không vui lên đi em yêu. Nước mắt đã đau hè hơn nhiều. Anh tự hỏi rằng vì sao bầu trời đất giờ chỉ một màu, không ai thấu hiểu kẻ đứng sau. Vì anh sẽ mãi chỉ là vì anh sẽ mãi chỉ là người dõi theo thôi mà. Cố thu mình vào cơn mơ, tập thở với tất cả chuyện phim ai đót ngàn. Và nếu lỡ tình cờ gặp gỡ, anh sẽ quay đi nhanh như anh luôn giả vờ. Và nếu lỡ tình cờ gặp gỡ, anh sẽ quay đi nhanh như anh luôn giả vờ. Lúc đấy mình đã làm được cái mà mình chưa bao giờ mình làm được, nên là mình cảm giác quá là thỏa mãn với những gì mình vừa làm xong. Chị Xoay cũng cảm nhận được điều đấy, chị ấy có vừa ôm mình và vừa cười. Lúc đấy cười mà rơi nước mắt, mình nghĩ là nước mắt của niềm vui. Vừa vui, nó vừa nhẹ nhõm. Sonic vừa mới kiểu chạm được vào mình ấy. Ba đứa ôm nhau khóc như ba đứa con nít. Mà Bum thì đã rất là cố gắng, nên khi mà hoàn thành cái bài đó nó xuất sắc như vậy, tự nhiên mình vỡ òa. Hiếm khi nào mà mình cảm nhận được một B-boy ở Việt Nam mà có thể nhảy được một cách sâu vào bên trong như thế. Đến ngay cả việc một cái đỡ đầu chị Xoay và một
cái hôn nhưng mà nó đã làm cho mọi người kiểu phần thi ra này nó là dành cho anh. Cảm ơn bạn yêu dấu. Thank you. My pleasure. Love you. Voting bắt đầu. Lúc mà mình nhìn mọi người vote căn thì mọi người đều nhìn mình cười, hình như là thích bài diễn của mình hơn. Không thắng nữa thì thôi đấy, đi về đó. Cứ tưởng là vừa rồi chúng ta có 2 màn biểu diễn đi vào lịch sử của Sweet Dance ấy, vậy mà nó lại lòi thêm 2 màn. Chúng ta vừa chứng kiến những điều rất tinh túy của nghệ thuật nhảy múa Việt Nam. Phải nói là dành lời khen cho team của Kay Trần, để 4 cái nhân vật này mà kết hợp lại rất tốt thì phải nhờ vào bàn tay của Xuân Thảo và Đình Lộc. Bậc thầy về cách kết hợp đạo cụ một cách rất thông minh và hiệu quả. Còn bên đây một Sonic Boom, một anh B-boy cả đời chỉ biết đi thi đấu, không có biết cách lột tả cảm xúc ra ngoài. Mà tôi không hiểu là bằng cái cách gì vũ sư Ngọc Anh đã biến một chàng trai B-boy này trở thành một minh tinh màn bạc. Yeah. Cái son môi này là hung khi nào mà nó in dữ vậy? Nãy lúc ôm lúc hung thì how do you feel? Rất là dễ thương nha, sống cực kỳ tình cảm. Nãy ôm Ngọc Anh thấy sao? Ổn không? Ổn anh ạ. Ổn thì em mới làm được những thứ mà em lần đầu em làm được. Yeah. Chúc mừng em. Ngọc Anh cho anh biết là quá trình luyện tập của tụi em như thế nào? Chị em cũng có quá trình hiểu nhau, tại vì bản thân của Ngọc Anh cũng xuất thân từ vận động viên và Sonic cũng là một vận động viên B-boy, một trong những người đầu tiên của Việt Nam. Mình muốn làm thế nào để cho bạn ấy cảm nhận được cái lời bài hát, rồi bạn cảm nhận được cơ thể của nhau, thì tụi em phải tập những cái bài tập trước khi mà tụi em vào bài để tụi em hiểu cơ thể nhau đã, hiểu cảm xúc của nhau đã. Có một động tác đó chỉ đơn giản là vuốt cái tay qua, quay lại nhìn xoay một cái, bạn ấy làm hoài luôn mà không ra được cái thần thái đấy. Bạn ấy kiểu nhìn mình như kiểu nhìn kẻ thù, mà không em phải nhìn chị như là nhìn một là đó. Rất là sợ những cái lúc đấy và mình bảo thôi, phần này chị cho em làm một cái skill gì đấy để lấp liếm cái phần cảm xúc đấy được không? Xoay có bảo là có những phần em có thể dùng skill lấp liếm được, nhưng có những phần em phải làm cảm xúc, đừng mãi mãi dùng kỹ thuật không như thế. Anh cũng muốn biết quá trình luyện tập của 4 chàng trai bên này, 4 con người không liên quan đến nhau mà làm một cách rất là thuần thục. Anh có cảm giác tụi em như một gia đình ấy. Như Ngọc Anh thì một người là mệt một lần, thì tụi em là mệt gấp 4 lần. Cứ ngày nào tập cũng quánh nhau hết, và tụi em gần như là cũng dành cho nhau 8 đến 12 tiếng trong một ngày mới tham đủ 4 bạn này. Như kiểu bố mẹ ấy, mẹ lo 2 đứa, bố lo 2 đứa. Anh chị có cách tập rất là hay, nghe là đã hiểu. Trong 4 bạn là Châu là khá nhất, bạn có được cái đầu gối mũi chân và cái tư thế của cha rõ ràng nhất. Quyền như là anh cả trong team 4 người chịu trách nhiệm là đếm nhịp, thống nhất động tác. Còn Bass thì thể loại của Bass là crumb rất là khác biệt so với bên cha, cho nên Bass đã cố mình có thể vươn vai, làm cho động tác mình to hơn, rộng hơn. Phú thì là em út của trong nhóm mà, Phú hiểu là mình sẽ hơi chậm hơn các anh, cho nên là Phú cố gắng nó rất là nhiều luôn, nhiều hơn các anh thấy rất là rõ ràng. Các anh có thể xong rồi, các anh thuộc bài rồi là các anh ra nằm các anh nghỉ ha, nhưng mà Phú không có, Phú là cứ tiếp tục Phú tập một mình cho thuộc bài thì thôi. Đối với lại Sonic Boom, Kay rất là bất ngờ. Kay luôn quan sát Sonic Boom hay ngồi một chỗ và bạn ấy rất là lo lắng, hầu như là bạn ấy không có thể nói được gì. Nhưng mà khi mà bạn lên sân khấu, bạn đã biến thành một minh tinh nhân chứng Thành nói xuất thần. Hôm nay là ngày mà Kay rất là hạnh phúc, thấy được Bass cười, Tô Châu cười, Ricky cười, Quyền cười. Không có gì tuyệt vời hơn đối với em, đó chính là chứng kiến được những người anh em của mình tận hưởng sân khấu. Team của Kay Trần, các bạn đã mang lại một cái không khí vui vẻ, thoải mái. Cả 4 bạn ai cũng hoàn thành vai diễn của mình. Và Trọng Quyền thể hiện trên sân khấu quá tốt, biểu cảm, sắc thái, khuôn mặt. Sorry 3 bạn còn lại, nhưng mà chị chỉ tập trung vào biểu cảm của một mình Quyền thôi. Cảm ơn em quá giỏi và em đã làm cho Sonic Boom trở thành một cái điều gì đó khiến cho khán giả xem Street Dance nhớ. Giải thích tí xíu là tại sao nãy giờ Boom không có nói chuyện gì hết và ngồi một chỗ là Bon không cho Boom nói chuyện với ai hết. Ồ, tại sao? Với một người diễn viên chuyên nghiệp thì người ta tạo cái cảm xúc nó rất là dễ dàng. Với Sonic Boom thì rất là khó.
chỉ cần một cái gì lay động thôi là bạn sẽ mất luôn cái cảm xúc đó, nên bọn nói là đi lên tới trường quay không được nói chuyện với ai, chỉ ngồi giữ cái cảm xúc của mình để nó lên sân khấu và bộc phát ra. Một số bạn còn chạy lại phía Xoay và Xoay xuống coi Sonic đi. Sonic rất là căng thẳng. Thế lúc mà Xoay gặp lại, bạn ấy đang tự nuôi dưỡng cái cảm xúc của mình trước khi mà bạn lên sân khấu. Cảm nhận được cái năng lượng của anh ấy. Xin cảm ơn biên đạo Ngọc Anh và cảm ơn biên đạo Đình Lộc, Xuân Thảo đã hỗ trợ cho tiết mục của các bạn. Tôi mới vừa nhận được kết quả 79 phiếu có 2 phiếu trắng. Kết quả là 23/54. Xin được chia buồn với team còn lại. Chúc mừng em. Chúc mừng Sonic Room team Bảo Anh. Như vậy là team Bảo Anh được ghi thêm 1 điểm. Khi Sonic Boom sử dụng những cái kỹ thuật breaking, nó đều có sự kết nối từ đầu tới cuối chứ nó không có bị gãy. Sonic Boom là B-boy đang nhảy trên một bài jazz và đây là một bài jazz có kỹ thuật của B-boy. Đây là một cái điều rất là khó để có thể thực hiện được, nhưng thấy bài diễn rồi đó, rất là tốt. Lúc đấy là mình đã vượt qua được chính bản thân mình không quan tâm ai đang xem mình nhảy, chỉ muốn là diễn một bài diễn thật là hay. Bước lên sân khấu đấy mình là một người nghệ sĩ. Vòng bán kết lần này Sonic Boom là niềm tự hào của Bon. Chắc mốt mình không nên làm thơ nữa, lục lọi theo ký ức thì mỗi lần làm thơ là team mình thua. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Cả nhà ơi, Tễu là linh hồn của mua dối nước Việt Nam. Hôm nay Hiếu muốn giới thiệu cho mọi người 3 nhân vật Tễu. Tễu Hà Tùng, Tễu Mini Phantom. Với sự hỗ trợ và biên đạo của Tễu, Thái Sơn sẽ diễn trên bài hát Ở Trọ của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, thể hiện bởi anh Hà Lê ạ. Biên đạo Hoàng Thái Sơn, biên đạo múa các chương trình cấp quốc gia và quốc tế, khai mạc và bế mạc SEA Games 31. Này bà con ơi! Thế ta ra đây có phải xưng danh không nhỉ? Không xưng danh thì ai biết là ai? Thế ta xưng danh nhé. Tễu tôi vốn dòng trên thiên thượng, bởi hái đào nên bị trích xuống trần gian. Thấy sự đời bối rối đa đoan, nên Tễu tôi mới phải lặn lội lo toan cái sự gì? Sự dối đấy bà con ạ. Bà con ơi. Sao? Thế bà con có muốn gặp cái lũ tiểu Tễu của tôi không? Có. Các tiểu Tễu của ta đâu? Úi giời. Con chim ở đầu cành tre, con cá ở trọ trong khe nước nguồn. Cành tre ý ha, dòng sông ý ha. Tim em người trọ là tôi, mai kia về chốn xa xôi cũng đã. Ia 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 người sinh ở đầu người sinh, đi đứng ở trọ đôi chân thủy kiều. Người sinh ý kiểu sinh ý xin cho về trọ gần nhau, mai kia dù có ra sao cũng đã.
Two Mini Phantom và Thái Sơn. Dễ thương. Khi mà mình làm cái nhạc bài Ở Trọ đấy thì mình cũng có hình dung ra là mình sẽ làm bài dựng nhảy nó như thế nào. Thế nhưng mà để nó có một cái chất liệu dân gian như này thì phải thật sự là ngả mũ cho sự sáng tạo của Thái Sơn. Lấy cảm hứng từ vở tuồng Hồ Nguyệt Cô. Sai lờ đi, Sơn Lương và Trâm Anh sẽ mang đến một câu chuyện tình tay ba với thông điệp lừa tình, coi chừng tình lừa đó nha. Biên đạo Trâm Anh, Á quân thử thách cùng bước nhảy mùa 4, biên đạo trẻ tài năng, huy chương vàng diễn viên tài năng toàn quốc năm 2018. Bao giấc mơ xưa nay dường như uất tàn bên đống cho hoa. Giây phút em rơi nghe ngoài kia nói cười không mất lời. Từ buồn từ cho ta vươn lên những ánh xuân đầu, nắm tay che lối vào dẫu cô đơn hết cao mà đời nào cho ta phút yên bình. Kéo sông về thêm cho những xuân đầu trong gió. Kéo ta đi áo kẹt ta ra từng lòng gió cho đời nghe danh nhớ mơ. Kéo ta đi áo kẹt qua bao la cho gió ta vẫn cứ đang rơi. Kéo ta đi áo kẹt ta ra từng lòng gió cho đời nghe danh nhớ mơ. Kéo ta đi áo kẹt có tay có bao nhiêu lần. Sơn Lương, Salody và Trâm Anh. Cuối cùng thì ba anh em bọn mình cũng đã làm được. Sai hư thì anh không được dịch nữa. Sai tốt thì anh mới phải vào vai thôi. Nhẹ được một phần, tại vì Sơn nghe thấy tiếng khán giả hò hét vỗ tay rất là nhiều. Hai biên đạo tuyệt vời của chúng ta, Thái Sơn và Trâm Anh. Cảm ơn hai bạn đã trở lại. Sự phải nói là rất là vinh dự khi mà tôi đã đi qua các thế hệ của các bạn dancer. Rất là may mắn khi các bạn biên đạo này bước lên sân khấu để chứng minh cho thế giới biết họ là ai thì lúc đó tôi có mặt. Và ngày hôm nay các bạn hãy đến đây để giúp cho những người cần phải chứng minh họ là ai chứng minh điều đó. Voting bắt đầu. Lo lắng, hồi hộp, mình gây Sơn Lương, toát mồ hôi luôn. Bài của tụi mình nghĩ là tụi mình sẽ hay hơn. Phía của Trâm Anh thì có khó khăn không khi phải làm việc với hai nhân vật mà hai thể loại hoàn toàn khác như vậy, và đặc biệt là cái ông Sơn Lương không bao giờ nghiêm túc được. Em thì lại thấy ngược lại á. Anh Sơn Lương tập với em, anh Sơn Lương rất là nghiêm túc luôn. Ây chà, thế còn Salody, đây mới là con người không nghiêm túc nè. Anh Thái Sơn ạ, Mini Phantom Hà Tùng, Hiếu chỉ cảm thấy là cái văn hóa của quê hương mình quá đẹp.
Cảm ơn anh Thái Sơn mang lại cái màu văn hóa Việt Nam của chúng mình lên sân khấu của Street Dance và cho các tuyển thủ của team Trọng Hiếu. Hiếu thật sự không biết những cái câu chuyện như là múa rối nước nhiều lắm, và Hiếu cũng không biết về nông dân trồng lúa nhiều lắm. Nhưng mà qua cái chương trình này và qua những cái phần trình diễn của mọi người ấy, Hiếu cảm thấy rất là cảm động, tại vì là bố mẹ của Hiếu luôn nấu ăn những cái món Việt Nam, luôn mang lại cho Hiếu những cái ký ức của Việt Nam và những cái văn hóa của Việt Nam. Thật sự là Hiếu tự hào là một người Việt Nam, và Hiếu thật sự là cảm ơn bố mẹ Hiếu là Hiếu được quay lại Việt Nam, trải nghiệm được với mọi người những cái cảm xúc, những cái phần trình diễn, những cái nghệ thuật của đất nước mình. Và thật sự là Việt Nam chào đón Hiếu. Hiếu vẫn luôn là con của Việt Nam mà. Đó là những điều kỳ diệu mà nghệ thuật đã mang đến. Khi mà chúng ta sử dụng cái nơ bắt cá, đèn chạy, bóng trăng chạy, Thái Sơn và Mini Phantom và Rao Chu phải vồ những cái trăng đấy. Khi mà đưa cái tranh cá chép trong trăng, ý nghĩa của cá chép ở đây là một cái sự vinh hoa ngụ ý trong đấy. Ông cha ta muốn dạy bảo con cháu ấy, đừng nhìn vào những cái sự hào nhoáng hư ảo, đừng tham bát bỏ mâm, và hãy luôn luôn cố gắng nỗ lực bằng chính bản thân của mình, thì cái đấy nó sẽ là cái chắc chắn nhất. Đây, dân gian Việt Nam và Street Dance Việt Nam phải có màu của Việt Nam. Lời đầu tiên cảm ơn anh, người anh của em. Tất cả mọi chuyện là anh Thái Sơn đã lo cho tụi em từ đầu tới cuối. Quá trình mà tụi em luyện tập có nhiều thứ nó xảy ra, giống như là tay của Mini Phantom nhiều lần bị xước, bị chày. Em thì cũng có mà ít hơn. Tụi em là breaking, tụi em sẽ bum pa, nhưng mà đối với dân gian đôi chỗ nó sẽ phải mượt mà nhẹ nhàng. Đó, có nhiều cái gai góc, nhiều cái góc nhọn, góc vuông. Trùng hợp khi mà cái dân gian thì nó cần góc cạnh này nọ nhiều. Anh chỉ cho mình nét mặt phải như thế nào, giận là phải như thế nào, hay là vui thôi. Rao Chu là một cậu bé từng bước rất chậm rãi, chậm mà chắc. Bạn ấy đã làm được cái gì thì bạn ấy sẽ cực kỳ nhớ. Còn Mini Phantom thì lại ngược lại, cực kỳ thông minh mà cực kỳ nhanh, làm trên mong đợi của biên đạo. Nhưng có một điều ở đây xin nhắc nhẹ Mini Phantom nhá, tâm lý mình cần có điểm rơi chuẩn xác, cái đấy là cái quan trọng của một người nghệ sĩ. Thái Sơn, em hãy tự hào về việc anh nghĩ rằng nha, cái điều này á hiện nay không phải còn bao nhiêu người để giữ lại đâu. Tại vì nó không có những cái người đã tập, đã yêu và truyền lửa như em, thì những cái nghệ thuật dân gian này nó sẽ bị mai một dần. Và hy vọng là em sẽ cố gắng để giữ gìn nó và truyền lửa cho mọi người yêu nó nhiều hơn, để giữ lại những cái đẹp. Thực sự hôm nay thì các bạn đã làm Chi rất là bất ngờ. Với cái sự kết hợp của Sailor và Xuân Lương á, không ai nghĩ đến cả. Kể cả con người thật ở ngoài còn rất là khác nhau nữa. Xuân Lương thì lúc nào cũng nghiêm túc. Trong những cái giờ tập, bạn ý là một cái tấm gương để cho tất cả mọi người nhìn vào Xuân Lương và thấy rằng mình phải tập nhiều hơn. Khi mình nhìn vào cái sự nhiệt huyết của Xuân Lương và sự cố gắng á, mình hiểu là bạn ý muốn trở thành quán quân đến như thế nào. Trông như vậy thôi, chứ còn ban ngày thì đi tập, tối về chuyển nước. Sailor đi là về thở oxy luôn, đi cấp cứu luôn. Những gì mà hai bạn hôm nay làm á là cả một sự nỗ lực luôn. Cảm ơn Trâm Anh luôn, cô giáo rất là nghiêm khắc. Trời, ngã tẹt mà không sao, cứ quăng Trâm Anh đi. Mà nhìn mình thấy thương luôn, tại vì nhiều khi là hai bạn chưa có những cái kỹ thuật bê đỡ chưa chắc. Trông anh cứ ngã pep xuống dưới đất luôn. Mà cô gái này vô cùng mạnh mẽ luôn, bảo không sao, làm lại, đứng dậy làm lại. Mà chị nghĩ rằng là chính cái sức mạnh này của bạn á đã truyền động lực cho hai người này phải tập luyện nghiêm túc hơn, chăm chỉ hơn. Cảm ơn hai biên đạo, rất có tâm. NASA mới truyền tin cho tôi 79 người bình chọn, có 2 phiếu trắng. Tỷ số là 34/43. Tự nói xem em nghĩ mình có bao nhiêu phần trăm chiến thắng? 70%. Còn team em? Dạ 80%. Và trong cuộc thi, ai tự tin hơn người đó thắng. Nhưng không phải là lần này. Chúc mừng team Chibu.
Anh Sơn Lương ơi, chị Trâm Anh ơi, tuyệt vời. Kiểu mình không phục lắm ấy. Đối với Hiếu thì là Mini Phantom và Ratu và anh Thái Sơn tiếp thị là thể hiện dân gian. Nhưng mà ok, khán giả vote như thế thì mình cũng rất là tôn trọng. Mình vote cho team của Chipu. Có thể là tính dân gian không quá đậm nét như là team của Trọng Hiếu, nhưng mà cách mà các bạn mang đến cái hiệu ứng thị giác, cách sử dụng đạo cụ ấy, cũng như là các sự liên kết giữa ba bạn dancer với nhau ở trên đó, thì mình đánh giá cao cái cảm xúc mà tiết mục đó mang đến cho mình hơn. Mình đã chọn team Trọng Hiếu. Khi mà đặt hai cái bài lên á, thì yếu tố về văn hóa, về dân gian của team Trọng Hiếu được nhấn mạnh hơn và nó thể hiện một cách thuyết phục. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Liên, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Và đây chính là giây phút quyết định. Tôi xin các captain đưa ra một cái tên duy nhất sẽ đại diện đội các bạn bước vào đêm chung kết của Street Dance Việt Nam. Sau khi mà biết hết điểm của các đội ấy, là mỗi đội chỉ được chọn đúng một người vào thẳng chung kết thôi. Mình đã sẵn sàng như thế này đây. Ngoài ra mình còn chuẩn bị cả đạo cụ các kiểu. Hẹn gặp lại các bạn ở phần đấu Seven to Smoke. Mời Trọng Hiếu. Con này cho Hiếu đứng ra ngoài để Hiếu là cuối cùng anh ạ. Cho em xin. Không lẽ vậy em muốn anh mời phụ nữ trước? Ladies first ạ. Ok, em sẽ đưa ra quyết định trước. Ok. Người mà sẽ tiếp tục đi với Chifu vào vòng chung kết là Saladi. Chúc mừng tuyển thủ Saladi thăng hạng trực tiếp. Hy vọng là sẽ có một cái điều kỳ diệu nào đấy hoặc là một phép màu nào đấy có thể đưa hai người đồng đội của tôi trở lại. Tôi không muốn đi vào đêm chung kết một mình đâu. Saladi, em vô cùng sáng sân khấu và đó là thần thái của một người biết chơi đùa với âm nhạc và chơi đùa với chính những cái điệu nhảy và cơ thể của mình. Đây là một cái nhân tố toàn diện về mọi mặt. Mời Trọng Hiếu. Hoàng Đại ạ. Xin chúc mừng tuyển thủ Hoàng Đại có mặt trong đêm chung kết đại diện cho team Trọng Hiếu. Một người quán quân đối với Hiếu phải đoàn kết được anh em street dancers cùng với nhau, cũng phải nối kết được street dance với khán giả đại chúng. Hoàng Đại có yếu tố đó. Tại vì sao mà anh Hiếu lại chọn anh Đại mà không phải là chọn mình? Câu hỏi đó chạy trong đầu em rất là nhiều. Mình nghĩ anh Trọng Hiếu đã chọn Hoàng Đại. Nó cũng là một cái hay, nhưng mà cũng là một con dao hai lưỡi. Nếu như anh Trọng Hiếu ở vòng chung kết có một biên đạo xuất sắc nhưng lại thiếu đi một b-boy có chất bê đồ, thì anh Hiếu liệu có giành được quán quân cho team của mình không? Mời K Trần. Người đi tiếp theo vào chung kết với K là Quốc Tiết. Chúc mừng tuyển thủ Quốc Tiết, thành viên thứ ba có mặt trong đêm chung kết đại diện cho đội K Trần. Ngay từ cái vòng top 200 thì mình đã có cái niềm tin là mình sẽ bước vào chung kết rồi. Đắn đo rất là nhiều giữa hai tuyển thủ, đó chính là Lê Hiếu và Quốc Tiết. Tại thời điểm đó, Quốc Tiết là người phù hợp nhất. Cây rất là thích Quốc Tiết bởi vì cái sự điềm tĩnh của bạn ấy, và Quốc Tiết lúc nào cũng lo lắng cho tất cả các anh em trong nhóm. Người sẽ đi với Bảo Anh đến chung kết. Situlo. Chúc mừng Situlo, tuyển thủ thứ tư có mặt trong đêm thi chung kết. Anh C2 là người xứng đáng và chung kết vì anh là White King số 1 Việt Nam. Không phải là Sonic Boom mà là mình, thì mình cảm thấy rất là bất ngờ. Trong đầu của Bon đã có một người mà Bon đã chọn là Bon sẽ nắm tay vào chung kết. Khi mà Bum đã thể hiện quá tốt ở cái vòng bán kết, nó đã khiến cho Bon phải đau đớn khi mà mình lựa chọn. Không sao, dù gì mình đã có một tác phẩm để lại trên sân khấu của Street Dance mà mọi người nhớ đến mình, và mình được tỏa sáng tinh thần đấu lúc nào cũng sẵn sàng mà. Và để chọn ra những gương mặt xứng đáng nhất để bước vào vòng Seven to Smoke, chúng tôi sẽ cần đến những giám khảo chuyên môn. Xin giới thiệu giám khảo đầu tiên, Dodo Nguyễn. Và giám khảo thứ hai, Phước Ly. Giám khảo Nguyễn Sơn Thái. Hãy thật bình tĩnh để nghe thông báo mới nhất của tôi. Sẽ có 2 tuyển thủ sẽ được thăng hạng trực tiếp bởi 3 giám khảo quyết định ngay bây giờ, không cần phải Seven to Smoke. Đó là điểm quá trình mà các bạn đã vượt qua những thử thách của chương trình, cũng như sự đa dạng về thể loại, khả năng ứng biến là những người hoàn toàn xứng đáng với đêm chung kết. 3 giám khảo đã quyết định mở thêm 2 slot
dành cho hai tuyển thủ được thăng hạng trực tiếp. Xin mời giám khảo Đô Đô Nguyễn đưa ra cái tên đầu tiên. Người đầu tiên Đô Đô muốn mời bước lên đó là Đăng Quân. Chúc mừng Đăng Quân thăng hạng trực tiếp, tuyển thủ thứ 5 có mặt trong đêm chung kết. Yes. Trời ơi, cảm ơn trời đất. Yeah, Đăng Quân được gọi rồi. Anh sẽ chiến đấu phần còn lại để vô chung kết với hai người. Vui một cách rất là khó tả, cứ như là mình vừa mới rớt vào một cái vòng rất là nguy hiểm, nó đang ở trong một cái vùng không an toàn. Đùng một cái bất ngờ là tên mình được đọc lên và nó thoát ra khỏi cái vùng không an toàn đó. Trời ơi, không biết phải nói gì nữa. Với cái hành trình từ audition cho đến vòng bán kết này, Đô Đô thấy Đăng Quân hoàn toàn xứng đáng bước vào vòng chung kết. Và xin mời giám khảo Phước Ly công bố cái tên thứ 2. Ly xin mời một bạn B-boy. B-boy before cũng khá là tốt. Em ấy rất là tỏa sáng hơn mình từ đầu chương trình đến bây giờ. Lúc đấy thì mình nghĩ thôi, chắc là before thôi, còn mình đấu thôi, không sao cả. Mình rất là tự tin bởi vì thật sự là mình cảm nhận thì mình đã làm một cái tiết mục dance sport trong cái vòng thi bán kết lần này thật sự tốt. Lúc đó hiện tại là đang có 4 B-boy trên sân khấu thì có khi nào là mình không ta, có khi nào mình không ta. Cái mình quay qua nó Phantom, anh em mình nè, anh em mình nè, anh em mình nè. Ly nghĩ là bạn đó sẽ rất là xứng đáng về cái phần showcase của mình. Bạn đó tên là Sonic Boom. Chúc mừng Sonic Boom. Yes, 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 yes. Đây rồi. Trời ơi, từ nãy đến giờ mình cứ lẩn cẩn mãi. Tại vì là mình không biết là sự lựa chọn của chị Bảo Anh C2 hay là Boom thì nó sẽ hợp lý hơn đây. Nhưng mà thôi bây giờ có cả C2 và cả Sonic Boom rồi. Ok. Tuyệt vời. Cảm giác như là mình vừa mới lên 2 nốt đó các bạn. Cái kiểu nó sướng như vậy. Boom hoàn toàn xứng đáng với cái điều đó. Lúc đấy thì em có ngồi hẳn xuống luôn vì có lúc đấy là tim nó hơi tụt. Và mình ngồi xuống luôn vì đây là lần thứ 2 mình được hồi sinh. Bất ngờ hơn vì người đấy là mình, không phải là before. Với mọi người đấy là phiếu hồi sinh, nhưng với mình là sự cố gắng của mình, sự nhìn thấy của cố vấn. Mình tự tin cái phần trình diễn của mình. Nhưng mà thay vào đó ngày hôm đó cũng có B-boy Sonic Boom đã làm một cái bài jazz, một cái thử thách mà Sonic Boom chưa bao giờ làm. Đó là một cái sự respect rất là lớn và anh Hữu hoàn toàn xứng đáng với cái việc được hồi sinh. Tại sao mà ban cố vấn chọn Sonic Boom là một B-boy nhưng mà đã có những sự cố gắng và sự lột xác từ quyết tâm của mình? Thế đâu mà không gọi tên của Mini Phantom hoặc là của Raw 2 thì cảm thấy rất là thất vọng. Thưa quý vị, như vậy là thành viên tham gia đêm chung kết sẽ có thêm Đăng Quân của team Chibu và Sonic Boom của team Bảo Anh. Chúc mừng hai bạn. Thưa quý vị, ở đây chỉ còn 9 tuyển thủ nhưng vé vào Seven to Smoke là 8 thành viên. Vì vậy, sẽ có một tuyển thủ dừng cuộc chơi ngay bây giờ. Và xin giám khảo Jack Frog. Sau khi mà 3 giám khảo hội ý đưa ra một quyết định, Jack Frog muốn thông báo đến một cái tên, hy vọng là bạn sẽ dùng cái niềm đam mê và tình yêu với cả hip hop để khắc phục những cái suy nghĩ tiêu cực, tiếp tục cái niềm đam mê của mình. Mời bạn Trọng Quyền. Vâng, thưa quý vị, Trọng Quyền sẽ dừng lại ở đây. Tôi hy vọng Trọng Quyền sẽ luôn luôn giữ được cái lửa này, bởi vì rất ít những thí sinh nào mà khi người ta nói rằng là rất nhiều người nhảy, người ta chỉ chú ý đến mình em. Đó sẽ là cái giúp cho mọi người nhớ đến một Lương Trọng Quyền. Một tràng pháo tay nồng nhiệt cho sự có mặt của Lương Trọng Quyền đến với cuộc thi Street Dance năm nay. Lúc ấy mình chỉ sợ là khi mà mình bước ra mình không làm hết sức, bởi vì ngay lập tức là mình cảm nhận rất rõ cái cơn đau và cái chấn thương. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Miranda, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Và đây là Seven to Smoke đến với chung kết của Street Dance Việt Nam. Một cái vòng tròn Seven to Smoke và mình đứng với 7 tuyển thủ đó thì thật sự là rất là khó đoán. Sẽ không ai biết được là ai sẽ là người có thể đi tiếp. Vào đấy mình phải nhảy hết mình. Đấy là một trong những cách tôn trọng đối thủ của mình. Nếu mà mình có bị căng quá thì cũng xin lỗi anh em, nhưng mà phải đấu hết mình thì nó mới ra được cái tinh thần của battle. Đến Seven to Smoke rồi và đó là lúc mình cảm thấy rằng là mình sẽ tỏa sáng. Mình chẳng ăn ai lắm trong cái vòng đấy cả.
Bên cạnh tôi là người bạn hỗ trợ Mai Tinh Vi cùng với DJ KS. Chúng ta sẽ bắt đầu lựa chọn người sẽ thi đấu đầu tiên. Ricky sẽ đi đầu, Pat sẽ là thứ hai, và Sơn Lương thứ ba, Tô Châu thứ tư, Raw 2 thứ năm và Nega thứ sáu, và Lê Hiếu thứ bảy. Mini Phantom sẽ là người thi đấu cuối cùng. Ok anh em, are you ready? Yeah! DJ KS and 7 to Smoke. 3, 2, 1, go! Let's go, let's go! Ricky and Pat. B-boy, B-boy. B-boy Ricky. We're cut ahead like some barber clips, accused of committing accomplishments. Signs of vital opinions entitled. Sales are affected but the move isn't stifled. Rival my last work and another. Cover all bases, building our basic shutter down. Trace it to the tabard, accurate. Confront the backstabber with crossing the limit. Win it, no contest. Launch it out the planet, turn up the solar system. Gordon's flashing, stars clashing. As for us, we keep it down to earth smashing. No contenders, skin, where did it go wrong? Can't remember. Well, let me help refresh your memory. Got brain cells on deck, give me 10 for 3. Just kick back if you hear the fake facts. We're not here to complain, we make tracks. It's at a rapid speed, we don't slack. Stop thinking raps. Just kick back if you hear the fake facts. We're not here to complain, we make tracks. It's at a rapid speed, we don't slack. Stop thinking raps. I'm held down, not in the oppressive sense. I know more meets the eye than the camera lens. I don't feed in the drama, I starve it out. I don't write on the paper, I carve it out. On your marks, get ready for the finish. Pedal to the metal, the Judges! Okay! 3, 2, 1. This is me. Okay, I'm not claiming any titles. I'm not giving you music that's vital. Go, Thunder! It's time for
1. Sơn Lương win. Sơn Lương. Judges, 3, 2, 1. B-boy roll 2. B-boy roll 2. Judges, 3, 2, 1. Nega win. Nega. Nega and Lê Hiếu.
time. Let's go Mini Phantom. P matinees, phone bill, got the motherfucking fam on it. 401k rolling over bands on it. Copper sweaters in the summer when the sale on it. The fuck you rappers bragging about, you overpaying. I ain't
never hit a bump with a cover. Low thread count, up with the covers. Free trial memberships, dawg. I never joined this shit, dawg. Fuck you think this is, dawg? Free but flying like a motherfucking fish, though. 5, 4, 3, 2, 1, what you talking about? My AC never doing nothing. All green car shopping up all brands. Boy, go hard when collecting November. Save every motherfucker up, try slow. Check the clothes in my drawers, I ain't playing around. It's LD, little boy, this the hand me down. Dirty clothes getting worn, can you blame me now? You think I got 450 up the corners, only one up covered. Free trial memberships. Free trial memberships. Free trial memberships, dawg. I never. Free trial memberships. Free trial memberships. Free trial memberships. Thank you. Judges. Oh, Tô Châu win. Judges, 3, 2, 1. Tô Châu. Tô Châu win. B-Boy Road Tour again. Judges, 3, 2, 1. B-Boy Roar 2. And Nega.
Nega, ê, nega, Judges. 3, 2, 1. Mini Phantom win. We have no enemy. Chúng ta còn 2 trận nữa nhá. 2 trận nữa. We have no enemy. B-boy Lê Hiếu. We have no enemy. B-boy. We have no enemy. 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 We have no enemies. It's when we do the things to show that our hearts are in the right place. To sing a song, California. Ronald. And judges. 3, 2, 1. Lê Hiếu wins. The last battle. Last round. And Ricky. Ricky. And Leo. Ricky, let's go. And Lê Hiếu. Judges. 3, 2, 1. Lê Hiếu wins. Finish. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho phần Seven to Smoke. Với phần biểu diễn của 8 tuyển thủ cực kỳ chất, thưa quý vị. Rất xúc động. Có những cái điều rất là tuyệt vời xảy ra trên sân khấu đó. Mọi người năng lượng, âm nhạc, tất cả hòa quyện với nhau tạo nên một không gian rất là street dance. Tự nhiên coi tay battle mà xúc động ngấn lệ. Mình thích tinh thần của anh em street dancer, đấu là hết mình để rồi sau đó vẫn có thể ôm được nhau, những cái ôm chia sẻ và học hỏi. Mình cảm giác được lúc đó mọi người thấy mình tốt và mọi người bất ngờ về mình. Cái phần Seven to Smoke đấy là một pha highlight của Ricky. Khi mà vô chương trình này, Phantom thấy được Ricky lớn thật sự, đứng lên để dành cái vé đi cho riêng mình. Phantom cảm thấy mình chưa bung những gì mà mình tốt nhất, tiếc là tại sao đó là cái cơ hội để mình tự cứu mình mà mình không cứu mình. Anh muốn gửi lời tới Mini Phantom, em đã thực sự nỗ lực. Đối với anh, bản thân em rất là khủng khi mà em bước chân tới đây. Tô Châu, bạn ấy cho đi một cái năng lượng rất tích cực, cảm giác là
bạn ấy đang làm đúng cái mà bạn ấy thích. Anh chồng của em hôm đó tuyệt vời. Em nhìn thấy được tất cả những năng lượng của anh có cái gì anh đều truyền được hết cho mọi người luôn. Tuy là trong cái trận Seven to Smoke này mình không phải là người chiến thắng, nhưng mà sau cái trận này mọi người sẽ biết Tô Châu là ai. Vì năm nay mình cũng không còn trẻ nữa, mình còn nhảy được tới đây là hay lắm rồi. Buồn thì buồn thiệt, nhưng mà vui thì cũng có vui. Hai người mà khiến cho bọn anh cảm nhận được cái năng lượng tốt nhất là Tô Châu với Nega. Mình đã tỏa sáng, ai cũng phải xin lỗi vì hơi tự tin, nhưng khoảnh khắc đấy nó là như vậy. Mình không làm đội trưởng mình thất vọng. Tô Châu và Nega, các bạn cảm thấy rất là thoải mái mà Chơi với nhạc. đúng rồi, đớp beat nào ăn beat đó, và mình xem mình cũng không có bị căng theo. Năng lượng của Nega làm cho Châu và những người khác phải sợ khi sắp đến phải đấu với Nega. Nếu mà để đánh giá xem ai là người thể hiện tốt nhất trong cái phần Seven to Smoke ấy, thì đối với mình ấy, đó chính là Nega. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho 8 tuyển thủ cực kỳ xuất sắc của chúng ta trong phần Seven to Smoke. Các bạn đúng là những con người tuyệt vời. Tôi muốn xin ý kiến từ những vị giám khảo. Wow. Cái trận này mọi người cống hiến hết sức, cháy tung cái sân khấu này ra luôn. Và em rất là hạnh phúc và hãnh diện khi tất cả các bạn đứng ở đây và các bạn đại diện cho cái bộ môn của mình và được cháy hết trên sân khấu này. Thank you mọi người. Cảm ơn Phước. Cá nhân Black Frog thì đánh giá là các bạn đều có điểm mạnh riêng và mỗi một điểm mạnh đấy đều xứng đáng để có thể cống hiến ở trong những cái trận tiếp theo. Thế nhưng mà trò chơi thì nó phải có quy luật, thì vẫn phải tìm ra những cái người nhỉnh hơn một chút. Mặc dù là những cái bạn bị thua ở cái round đấy vẫn có những cái khoảnh khắc rất là bừng sáng. Và chúc mừng tất cả các bạn đã hoàn thành Seven to Smoke này. Bây giờ là cũng đã tương đối là trễ rồi mà anh em đã cố gắng hết sức. Anh em đã cháy ở trên đó một trận đấu là rất là bùng nổ. Theo Dodo, ngay cả ở trận chung kết sắp tới, ai chiến thắng đi chăng nữa cũng không quan trọng. Người chiến thắng là Việt Nam Street Dancer. Cảm ơn câu nói rất ý nghĩa của Dodo Nguyễn. Một lần nữa cảm ơn 3 vị giám khảo đã làm việc rất là căng não để trong tích tắc đưa ra những quyết định chuẩn xác. Chúng ta có 8 tuyển thủ thi đấu xuyên suốt 20 phút. Người đã thắng được 4 trận sẽ là thành viên cuối cùng có mặt trong đêm chung kết. Chúc mừng Lê Hiếu. Kỹ thuật của Red King, Power Move, Chick, Top Rock Footwork em kêu được hết. Và Hiếu đã tập luyện rất là nhiều thể loại. Cái feeling của Hiếu khi nhảy, Hiếu bỏ vào Red King. Tất cả những cái vòng mà bạn ra và bạn giành chiến thắng, bạn đã làm rất là tốt và bạn thể hiện sự quyết tâm cao độ. Mặc dù ngày hôm đó Lê Hiếu gãy cũng hơi nhiều nha Lê Hiếu. Em cũng hơi sụi đó, ốp bít nữa. Em thắng được 4 lượt, thật sự nó không có là cái gì hết. Seven to Smoke ông thắng 7 lượt thì nó mới ghê. Nhưng mà anh công nhận em tại vì em rất là cố gắng rồi. Anh biết em cũng mệt, nhưng mà em nhảy được, những cái skill của mình làm được nó hoàn thiện. So good em. Lê Hiếu là một bạn b-boy làm showcase rất là đỉnh, nhưng mà về phần thi đấu còn một vài cái yếu điểm. Ngày hôm đó mình hơi buồn. Đúng thật là do cái tâm lý của mình khi mà chưa có sự chuẩn bị sẵn, cho nên là mình hơi bị hoang mang và mình có một chút không bình tĩnh khi mà thể hiện những cái phần thi đấu của mình. Và nó có thể gọi là một trong những lần mà mình buồn nhất khi mà đi thi đấu. Thật sự mình đã không làm được một cái lượt nào một cách mà nó khiến mình tự tin là mình sẽ thắng ở những cái lượt đấu đó. Cái vòng Seven to Smoke vừa qua, mọi người chưa được thấy Lê Hiếu thực sự. Như vậy là tuyển thủ Lê Hiếu của team K Trần sẽ tiếp tục có mặt trong đêm chung kết. Chúc mừng Lê Hiếu, thành viên cuối cùng của đêm chung kết. Mình chỉ có một câu hỏi muốn nói với Lê Hiếu là vào đến vòng trong thì làm cho tốt thôi em ạ. Còn như nào thì chúng ta đều biết cái cuộc chơi này nó dành cho tất cả mọi người. Ai đi vào trong không quan trọng là sau đấy chúng ta cho mọi người biết Street Dance Việt Nam như nào. Ngoài chúc mừng Lê Hiếu ra thì cũng mong là thời gian tới Lê Hiếu sẽ chú trọng vào cái phần đấu của mình nhiều hơn. Cái khoảng thời gian gần đây thì em tập trung vào cái phần biểu diễn nhiều quá, nên là đôi khi là dễ bị lạc mất đi những cái gì mà vốn dĩ là chính mình. Mong là Lê Hiếu tập luyện chăm chỉ hơn, hãy luôn luôn tin vào cái nên là hãy dành thời gian cho những cái gì phục vụ cốt lõi của em. Nhảy múa là tận hưởng âm nhạc. Sao nghĩ là Lê Hiếu khi mà bạn ấy nhìn lại cái quá trình ở trên sân khấu, cái lúc đấy bạn ấy sẽ học một bài học rất là đắt giá. Sao hy vọng là bạn ấy tìm được lại được chính mình, tìm lại được chính Lê Hiếu trong đêm chung kết.
Ngày xưa anh em B-boy hip hop dancer ao ước được lên TV lắm. Mình phải đưa cái hình ảnh của bản thân mình và cái cộng đồng của mình nó ra rộng hơn. Và tới ngày hôm nay thì mình thấy rất là mãn nguyện khi anh em B-boy hip hop dancer nó lừ cái mặt trên TV hết, ai cũng có trên TV hết, thì mình đã thấy là một điều quá là tuyệt vời đi. Khi mà mình lao vào street dance thì mình có cảm nhận được là rất nhiều anh em sống real, cho nên là mình cảm nhận được rất là rõ ràng những cái real. Cá nhân mình không thực sự đến đây để mình tìm một cái chiến thắng cuối cùng, mà mình chỉ đơn giản là mình muốn vượt qua giới hạn của bản thân, cũng như là mình chứng tỏ được cho anh em dancer trong cộng đồng quyền là ai. Tụi mình tới đây để tụi mình thể hiện là hip hop Việt Nam nó cũng có những người giỏi. Phantom muốn cái cách nhìn nhận của mọi người đối với anh em dancer tụi mình tốt hơn. Nuối tiếc của Sơn duy nhất đó là ước gì mình có thêm thời gian. Sơn biết trong chương trình Street Dance Việt Nam á, một trong những cái phần thử thách khó nhất đối với lại tuyển thủ đó là thời gian. Chỉ có cách duy nhất đó là mình tập luyện và tập luyện. Cái mục tiêu ban đầu của mình đặt ra ấy là mình sẽ chỉ nhảy hết bằng hot chair thôi. Mình muốn để cho mọi người biết là ở Việt Nam cũng có crumping và crumble của Việt Nam cũng rất là tốt. Cộng với cái việc mà mình muốn tặng cái bài nhảy đấy cho con trai mình, và mình không nghĩ là càng về sau mình càng có thể gây được những ấn tượng tốt với cả khán giả. Mình chỉ tiếc là Nega không mang được quá nhiều màu sắc của Nega vào trong street dance lần này, quá ít khoảnh khắc để mọi người có thể nhìn thấy được thế hệ dancer mới. Nó còn có nhiều thứ khác, live, fit, house, scrum, experimental như mình. Hành trình của mình tại street dance đã kết thúc, nhưng mình sẽ tiếp tục cái con đường nhảy múa của mình, con đường hip hop mà mình đã chọn. Mình đã cố gắng khá là nhiều trong cái chặng đường này và mình rút kết ra đó là mình chọn nhảy là đúng. Bởi vì nếu mà không có nhảy thì mình không có một cái kỷ niệm nó đẹp đến mức như vậy. Mà không có street dance Việt Nam thì mình lại không có một thanh xuân của tuổi trẻ nó tuyệt vời đến mức như vậy. Và mình xin hẹn street dance mùa 2 sẽ có tôi Châu, Phantom 15 tiếp tục. Có mùa 2 thì Phantom phải tới và giành được quán quân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi do Đài truyền Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty On thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 21 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chung kết của Street Dance Việt Nam. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Quán quân sẽ nhận về cho mình 1 tỷ đồng giải thưởng. Chúng ta được theo dõi một trong những trận chung kết rất là tuyệt vời và đáng được chờ đợi của năm 2022.